cái này các anh chị hay lắm á. Chút nữa mình cũng sẽ chia sẻ các anh chị ha. à, à, thì các anh chị cũng những ai mà ở Mỹ thì cũng đã biết rồi đó, nhất là các cái nghề mà gọi là nghề nhạy cảm á các anh chị. Nghề nhạy cảm ở đây không phải là nghề mà người ta bây giờ là không phải từ cái bóng các anh chị nha, nhưng mà cái nghề mà nó có gọi là tiếp xúc trực tiếp với cái người á, ngày buôn bán hàng ở các quầy siêu thị nè, rồi là nail, rồi bác sĩ, rồi trợ tá y tế rồi đó các anh chị. Đó là những cái nghề mà hiện tại trong thời buổi này rất nhạy cảm mà các anh chị. Cho nên là việc mà tiếp xúc với cái khách hàng là một trong những cái mà rất là dễ dàng có khả năng cơ hội tiếp xúc với cái bà cô Vi này các anh chị. Vậy cho nên là ở Mỹ bây giờ là các tiệm nail, các tiệm massage đồ các anh chị là shut down 2 tuần. Để thứ nhất là họ tránh, họ làm cái công tác là nói chung là dọn dẹp lại, rồi tránh các cái hạn chế để mà kiểm soát cái dịch bệnh lây lan hiện tại ở Mỹ ha các anh chị. Đó là lý do vì sao mà hiện tại ở Mỹ tình trạng gọi là thất nghiệp tạm thời các anh chị, nhất là người Việt mình. Tại vì người Việt mình qua Mỹ thường không có những cái vị trí làm việc tốt các anh chị. Một là làm nail, hai là làm ở hãng đó, thì làm ở hãng cũng công nhân thôi. Rồi còn mà làm nail là khá nhiều, mình thấy nhất là các tiểu bang Cali ha. Người Việt càng ở đông thì chỗ đó là có tiệm nail, tiệm massage đồ khá nhiều. Vậy thì đó là lý do vì sao mà hiện tại đang có rất nhiều anh chị ở nhà. Thì bên cạnh đó cũng có những cái luồng thông tin trước đó là có một số kênh YouTube đó các anh chị, họ đứng ra để mà làm từ thiện. Không biết đợt này họ có làm từ thiện hay không ha, nhưng mà họ đứng ra họ làm từ thiện. Thì nói nào là nhờ họ có những cái gửi tiền về Việt Nam để làm từ thiện các anh chị, như xây cầu nhân ái, rồi kết nối yêu thương, rồi nói chung là giúp đỡ ABCD gì đó cho có tiền ăn học. Thì thật sự là theo một nguồn tin là những có người là học trò, có người là bạn của mình, thì được gợi ý các anh chị, được một số gợi ý là làm cái kênh YouTube để quảng bá, rồi quảng bá về việc làm từ thiện các anh chị. Có nghĩa là nhận giúp đỡ ABCDI gì đó, nói thẳng ra vậy. Rồi cái nguồn tiền đó là thứ nhất là để cho người ta biết được có cái chỗ sẽ chuyển tiền vào sự giúp đỡ. Bên cạnh sự kêu gọi đó thì ở bên dưới đó là một cái nghề mà gọi là cò các anh chị. Anh chị biết rồi đó, những người mà mở kênh YouTube ra kêu gọi đó thì nó có rất nhiều. Thường thì nhưng mà cái thông tin mình biết được là không phải là có những cái kênh thì họ tới họ bỏ tiền ra, họ tự động họ làm từ thiện rồi họ quay luôn các anh chị. Còn có những kênh đó là chuyên nhận tiền để mà chuyển tiền đến những chỗ từ thiện, lại là khác các anh chị ha. Nhưng mà đối với những cái kênh mà nhận tiền, nói chung là nhận tiền ở các mạnh thường quân, từ mạnh thường quân thì cái từ rất là chung chung. Nhưng mà nói chung là nhận chịu đứng ra để mà khuyên góp tiền rồi gửi vào một cái tổ chức nào đó, của một cái nhóm nào đó, đó là nhận phúc lợi xã hội. Thì rõ ràng
Thì rõ ràng ở đây chúng ta sẽ có những cái dạng đó các anh chị. Thì những cái kênh đó, những người làm như vậy thì có phải làm không các anh chị? Và đương nhiên nếu gọi là từ thời buổi giờ là làm cò các anh chị. Cái là tôi biết ở chỗ đó đang có cái nhu cầu vậy, bây giờ là tôi đứng ra tôi kêu gọi, là tôi đứng ra tôi sẽ là trực tiếp để giúp đỡ, nhưng mà đó, hay là nó đúng ra để mà tôi sẽ làm những nhịp cầu kết nối yêu thương gì đó đối với quý vị, thì đương nhiên chắc chắn sẽ có những cái phần trăm lợi tức trong cái tiền gửi đi gửi về các anh chị cái này thì mình không biết là phần trăm là bao nhiêu, bởi vì mình không dám nhận, vì cũng có người nói là tại vì nghe bạn mình nói là được liên lạc đó, được liên lạc rồi học trò mình cũng chia sẻ là được liên lạc để mà làm, để mà nói. Thì sau khi cái đó thì đầu tiên đó thì có nhiều người mình làm thì vì cái tâm các anh chị, đầu tiên đi vào thì không nghĩa là cái tâm đâu, khi mà mình nói là vậy, xong khi một thời gian thì bắt đầu là có cái nguồn tiền nó về các anh chị, bắt đầu là anh muốn nhận khoản đó là bao nhiêu phần trăm đó, chứ không phải là được thì đầu mới liên hệ làm đó. Thì nếu mà bây giờ mà không biết, chắc mình phải liên lạc lại với bạn mình quá, vì bây giờ kiểu này Covid đến đi đâu cũng được hết, mà bây giờ tiền chắc cũng phải cần chứ các anh chị, không có tiền sao sống. Và từ giờ mà đi ra gặp mọi người thì chắc là giao dịch đồ, đi bán hàng hay là đi làm nail là làm gì đó thì cũng toan nha, chắc phải liên lạc với bạn mình để làm cái nhịp cầu nhân ái, đúng không? Làm nhịp cầu nhân ái đến với mọi người, chuyển qua cò từ thiện, nghe cũng hay. Thì dù sao nữa thì mình cũng cũng là cầu kết nối để đưa đến tiền bạc vật chất, nhu yếu phẩm cho ai cần thiết, và những ai mà dư tiền bỏ ra, đúng không các anh chị? Cũng hay nha. Không biết cái nghề cò này chắc cũng được, cũng có thể kiếm sống được, quan trọng là uy tín, đúng không? Quan trọng uy tín, chắc uy tín cũng tốt quá nha. Uy tín làm giờ mình phải xây cái thương hiệu làm sao mà uy tín nha. Uy tín là đã từng làm cái việc đó thành thạo hay sao cũng không biết nữa, thì chắc phải để liên lạc. Liệu các anh chị nghĩ thì có nên ở nhà 2 tuần hay không, hay là mình chuyển nghề, mình làm đứng ngồi chỗ mình đại diện, mình kêu gọi ta, mình đứng ra rồi mình liên lạc với một số ai đó để làm nhịp cầu nhân ái, đúng không? Cũng khó. Không biết các anh chị thấy như sao? Xin chào Maron. Không biết các anh chị nghĩ như sao, chứ mình cũng đang do dự lắm. Nói chung là cái cố vì này em 18 này em đến thì chắc cũng không phải vài tuần ngồi chơi đâu các anh chị. 2 tuần ở Mỹ thì cũng hơi bị căng đó. Không biết là các anh chị có trụ nổi hay không, nhưng mà nói là 2 tuần, có thể 1 tháng, nhưng theo mình biết á, các chuyên gia mà cho rằng á, nếu mà có vaccine phải 6 tháng đến, thường phải 6 tháng ít nhất, là những quốc gia giỏi á, tại vaccine là phải có những quy trình, chứ không phải là thấy ra được có cái làm liền các anh chị ha, không phải là thấy nó kiểm soát được cái con virus này cái là sản xuất được liền đâu, thì phải để tiêm cái vaccine đó, tiêm dạng một cái đời kháng đó, họ vô họ làm thay đổi cái ADN cái con Covid bé bỏng này nhưng mình nó tàn sát á, xong rồi họ tiêm vào trên cái động vật, gọi là xét nghiệm, gọi là chuột bạch đó các anh chị
hay là trên những cái cơ thể như cái dạng như mà có cấu tạo tương ứng với con người, rồi chờ phản ứng ha, rồi tiêm trên nhiều cá thể như vậy, rồi chờ phản ứng, rồi bắt đầu khi mà có phản ứng tốt rồi thì bắt đầu mới tiêm trên những người mắc nhiễm, gọi là gì, hoặc là những người tiên phong thử sử dụng đó. Rồi mới tới là xong rồi phải chờ phản ứng tiếp tục của họ nữa, rồi khi mà có rồi mới đầu mới coi các cái tính nguy hại, cân đo phản ứng của họ, rồi từ cái đó họ xem thử huyết thanh các anh chị. Thường bây giờ là phải dựa vào cấu trúc huyết thanh của cái mà giờ người ta đang nói con virus này các anh chị, là bây giờ là tốt nhất là có huyết thanh của cái kháng thể của cái người đã lành bệnh, rồi mới đầu kiểm soát một lần cuối nữa rồi mới sản xuất đại trà được. Và thời gian của nó không phải là 1-2 tháng đâu các anh chị. Rồi xin chào Nga Lam nhé. 1-2 tháng đâu các anh chị. Nó là 10 suốt đau 2 tuần, nhưng mà theo mình nghĩ là chắc để làm vệ sinh thôi. Nhưng mà với cái tình hình mà nó tăng đột biến như thế này thì rất là dễ bị toan các anh chị. Và đương nhiên Việt Nam sẽ là những nước mà gọi là có cái sự an toàn. Thì sẽ như thế nào thì Pháp Huy sẽ chia sẻ đến các anh chị trong video tiếp theo. Còn bây giờ Pháp Huy đang chia sẻ đến các anh chị một cái cái nghề mà bây giờ mình thấy nó cũng khá thú vị. Có thể không biết là mình sẽ tìm hiểu nó hay không, nhưng mình mới thấy cái nghề này nó khá thú vị. Thú vị ở đây là nó nằm trong cái thời điểm, nó càng thú vị hơn là nó nằm trong cái thời điểm này các anh chị. Vì cái này nó đảm bảo không có đi đâu hết, chỉ ngồi nói ở nhà, nói tôi sẽ làm nhịp cầu nhân ái, tôi liên hệ với A, tôi liên hệ với B được, xong rồi cái có thể là nhận hỗ trợ. Nhưng mà bây giờ Mỹ đang toan mà không biết có nhận được hỗ trợ từ bên đó về hay không đây. Giờ ai cũng ngại các anh chị ngồi một chỗ hết. Thì làm sao mà sao ta, thôi thì không sao thì cũng sao, có sao thì cũng phải chờ tới tối rồi mới biết được có sao hay không, đúng không các anh chị? Chứ bây giờ trước cái viễn cảnh mà dường như là các hoạt động ở Mỹ đình trệ thì chắc là phải chọn một cái nghề nào đó mà nó mang tính chất online các anh chị, mang tính chất online. Ngồi đây có thể kiểm soát được các anh chị thì nó sẽ ổn hơn. Thì trong cái nghề, một số cái nghề Pháp Huy chuẩn bị đưa ra đây là để kiếm cơm áo gạo tiền, thì chợt thấy có một cái nghề nó quá lạ, tên là nghề cò từ thiện. Không biết nó như thế nào, chắc mình phải liên lạc với các bạn mình coi thử cách ứng xử và hành xử như thế nào đối với nghề này. Thì thấy cái môi trường mà hoạt động này thì dường như là chỉ cần có kênh YouTube thôi các anh chị là có thể là chém phạt rồi làm từ thiện được rồi. Đó, thì để mình chia sẻ đến các anh chị, mình thấy những cái nghề online đang hot các anh chị, thì mình liệt kê ra coi thử mình chọn cái nghề nào đó để mà làm thôi. Chứ bây giờ đâu thể là ngồi chờ sung rụng được các anh chị. Mùa này chờ sung rụng mà rung có em Covid trốn đó cũng chết. Nên một số cái nghề Pháp Huy liệt kê ra này, có thể này bán hàng online, rồi quản trị website bán hàng, rồi nói chung là các cái nghề. Rồi ở cái nghề cò từ thiện này các anh chị, cò nha, chứ còn không có đi làm từ thiện các anh chị, không làm từ thiện, lưu ý nha. Cò từ thiện, cò từ thiện ở đây là những người mà gọi là biết cái chỗ phát và những người biết cái chỗ nhận, rồi sẽ là môi giới kết hợp giữa hai chỗ này. Các anh chị nha, sẽ là thông báo để gửi đến anh chị này. Ví dụ như có mình biết được là những cái tổ chức có thể nhận tiền, hay là cá nhân nào có thể nhận tiền gì đó mà đang cần đó,
với có những cái tiêu chí nào đó, rồi mình biết có những cái tổ chức, những cái mạnh thường quân nào đó mà có thể cho tiền với cái mục đích thường thường người ta dụ có những cái quỹ Bill Gates thì họ đầu tư vào phát triển công nghệ chẳng hạn vậy. Thì bây giờ là có những cái quỹ từ thiện mà nó phục vụ cho những cái nhu cầu ABC. Có những người là quỹ từ thiện sẽ giúp đỡ cho bệnh nhân, quỹ từ thiện sẽ giúp đỡ mồ côi chẳng hạn vậy, ABCD gì đó. Thì mình biết những cái quỹ đó thì mình sẽ liên kết, mình sẽ giới thiệu ông A đến ông B này để nhận. Thì trong quá trình đó sẽ trích phần trăm lại, ông A nhận bao nhiêu thì phải sẽ trích phần trăm lại các anh chị. Đó là lý do mà đây là cò nha các anh chị. Còn mà đừng có nói là đi làm từ thiện, hiện tại đang thất nghiệp đó chấp bỏ mà từ thiện hơi bị căng. Hay là bây giờ cái nghề mình đang làm và dụ như nó tiếp xúc với nhiều người quá rồi, chẳng hạn như bây giờ nữ tiếp viên hàng không ở Việt Nam là cam kết là không nhận lương gì đó, hay là nhận lương một số lương ít gì đó để mà gồng gánh qua cái thời gian này đó, 2 tháng thì rõ ràng tiền thu nhập nó xuống thấp thì tiền đâu đi làm từ thiện. Đi làm từ thiện là phải có tiền nha các anh chị, còn đi cò từ thiện là cứ kết nối giữa người này với người kia cho anh chắc ăn. Thì mình thấy mình liệt kê ra được một số cái nghề và hiện tại nó hạn chế được việc đi, rồi nó giúp chúng ta có thêm thu nhập. Thì giới thiệu các anh chị, thì trong đó thì thôi chắc mình về mình tự chế website, tự làm website bán hàng online thôi các anh chị. Chứ bây giờ hơi căng quá, giờ mà kiểu này chờ 6 tháng đến năm nữa có vaccine hay là độ an toàn cho nó cao thì hơi bị căng. Cảm ơn các anh chị đã xem buổi chia sẻ. Hẹn gặp lại các anh chị buổi chia tiếp theo. Những cái gì mà Phúc Huy đang đề cập đến nó mang tính chất tham khảo các anh chị nha, mang tính chất tham khảo. Rồi không biết nó như thế nào thì nếu mà Phúc Huy tìm ra được cái gì mà nó mang tính chất cần thiết thì Phúc Huy chia sẻ đến các anh chị ngay. Xin chào và hẹn gặp lại.